Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh cùng đóng vai vợ chồng với Lâm Canh Tân. Cách diễn xuất nhìn thoáng qua đã thấy rõ sự khác biệt. Gần đây, tác phẩm điện ảnh, truyền hình của Lâm Canh Tân đóng cùng Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút nhiều sự chú ý. Họ cũng thể hiện tình cảm vợ chồng sâu đậm với Lâm Canh Tân, nhưng Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh lại thể hiện phong cách và sức hút hoàn toàn khác nhau. Hai nữ diễn viên này đã thể hiện như thế nào khi hợp tác với Lâm Canh Tân? Hãy cùng nhau khám phá bí ẩn nhé! Trong những năm gần đây, Lâm Canh Tân đã phát triển mạnh mẽ trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình. Các nữ diễn viên mà anh hợp tác đều nổi tiếng. Những tác phẩm điện ảnh và truyền hình gần đây của anh với hai nữ diễn viên Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được sự quan tâm rộng rãi. Cũng thể hiện tình cảm vợ chồng sâu đậm, nhưng Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh lại mang đến cho khán giả những cảm xúc khác nhau. Trước tiên hãy nói về Lưu Diệc Phi. Trong bộ phim cô hợp tác với Lâm Canh Tân, cả hai vào vai một cặp đôi trải qua nhiều thăng trầm. Hình tượng của Lưu Diệc Phi trong phim dịu dàng và đoan trang, mỗi bước đi của cô đều toát lên một vẻ đẹp cổ điển. Lâm Canh Tân là một vị tướng dũng cảm và có năng lực. Trong thời đại chiến tranh tàn phá, hai người đã giúp đỡ lẫn nhau và cùng nhau vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Trong phim, kỹ năng diễn xuất của Lưu Diệc Phi được phát huy tối đa, thế giới nội tâm của nhân vật được khắc họa một cách sống động, khiến khán giả cảm nhận được mối quan hệ sâu sắc giữa cô và Lâm Canh Tân. Trong một tác phẩm khác, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã cùng nhau diễn giải một câu chuyện tình yêu thành thị hiện đại. Triệu Lệ Dĩnh vào vai một người phụ nữ vui vẻ, độc lập trong phim. Các nhân vật do Lâm Canh Tân thủ vai từ những kẻ thù vui vẻ trở thành quen biết nhau. Quá trình này vừa hài hước vừa cảm động. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh tự nhiên, huyền chuyển, thể hiện sinh động sự độc lập, mạnh mẽ của người phụ nữ hiện đại. Khác với vẻ đẹp cổ điển của Lưu Diệc Phi, Triệu Lệ Dĩnh trông sinh động, dễ thương hơn, sảng khoái hơn. Hai tác phẩm có phong cách rất khác nhau nhưng đều được khán giả yêu thích. Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh thể hiện sức hút độc đáo khi hợp tác cùng Lâm Canh Tân. Sự dịu dàng, đức độ của Lưu Diệc Phi và sự sôi nổi, vui vẻ của Triệu Lệ Dĩnh đều mang đến cho khán giả sự thích thú về mặt thị giác khác nhau. Điều đáng nói là cả hai nữ diễn viên đều nỗ lực rất nhiều trong quá trình quay phim. Để thể hiện vai diễn tốt hơn, Lưu Diệc Phi đã cố tình học các nghi thức cổ xưa và vũ đạo để diễn xuất trong phim phù hợp hơn với vai diễn. Mặt khác, Triệu Lệ Dĩnh lại trải nghiệm sâu sắc cuộc sống thành thị hiện đại, quan sát những người bạn nữ xung quanh mình, lấy cảm hứng từ họ và cố gắng làm cho nhân vật trở nên chân thực và đáng tin cậy hơn. Sau khi phim ra mắt, khán giả đã hưởng ứng rất nhiệt tình. Có người cho rằng sự kết hợp giữa Lưu Diệc Phi và Lâm Canh Tân giống như một người đẹp tài hoa trong một bức tranh cổ điển khiến người ta say đắm, trong khi sự kết hợp giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân giống như một cô gái vàng trong một thành phố hiện đại, đầy ắp sức sống. Phong cách khác nhau của hai nữ diễn viên mang đến trải nghiệm xem phim độc đáo cho khán giả. Tất nhiên, một số khán giả cũng so sánh diễn xuất của hai nữ diễn viên. Có người cho rằng kỹ năng diễn xuất của Lưu Diệc Phi dè dặt hơn và giỏi truyền tải cảm xúc thông qua những thay đổi tinh tế trong biểu cảm, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại thiên về thể hiện cá tính nhân vật qua ngôn ngữ cơ thể. Dù thế nào đi nữa, cả hai nữ diễn viên đều cố gắng làm cho nhân vật của mình trở nên sống động và được khán giả yêu mến. Nhìn chung, cả Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh đều thể hiện khả năng diễn xuất xuất sắc và sức hút độc đáo khi hợp tác với Lâm Canh Tân. Họ diễn giải các vai diễn khác nhau theo cách riêng của mình và mang đến bữa tiệc thị giác đầy màu sắc cho khán giả. Hai tác phẩm này chắc chắn đã trở thành kiệt tác trong sự nghiệp diễn xuất của họ và đáng xem đi xem lại. Gần đây, trên Internet đang rộ lên về nữ diễn viên đa năng này đã thành công khiến vô số cư dân mạng thích thú với phong cách nghiêm túc và hài hước của mình.
Những câu trả lời của cô luôn bất ngờ, khiến người ta cảm nhận được sự hóm hỉnh và vui vẻ trong tiếng cười của cô, như thể cô đã mở ra cánh cửa dẫn đến một thế giới hạnh phúc. Chao Liang, nữ thần được cư dân mạng trìu mến gọi là Chao Menlu, đã chinh phục trái tim của vô số người hâm mộ bằng tài năng và sự quyến rũ của mình. Sức ảnh hưởng của cô ở khắp mọi nơi, dù trên màn ảnh hay ngoài đời, cô đều toát lên sức hút riêng. Khi diện chiếc váy gạc màu hồng lệch vai, cô càng xinh đẹp đến nghẹt thở. Chiếc váy gạc màu hồng nhẹ nhàng và thanh thoát, như phủ lên cô một vầng sáng tựa cổ tích. Trong đám đông, cô giống như một viên ngọc sáng, thu hút sự chú ý của mọi người. Sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh không hề thuận buồm xuôi gió, nhưng cô vẫn luôn giữ vững sự chân thành và quyết tâm của mình. Dù phải đối mặt với những thử thách trong công việc hay những khó khăn của cuộc sống, cô đều dùng thái độ và nỗ lực của chính mình để viết nên chương tuyệt vời của riêng mình. Mỗi cử động và mỗi phản ứng của cô ấy giống như một nốt nhạc đẹp đẽ vang lên trong trái tim chúng ta. Nụ cười của cô ấm áp như ánh mặt trời, sự hài hước của cô như làn gió xuân, giúp chúng ta tìm được khoảnh khắc bình yên, vui vẻ trong cuộc sống bận rộn. Triệu Lệ Dĩnh như một giai điệu cảm động sẽ luôn vang vọng trong lòng chúng ta. Cô ấy diễn giải vẻ đẹp và sự tiếp xúc của cuộc sống theo cách riêng của mình, khiến chúng ta cảm nhận được sự ấm áp và hy vọng của cuộc sống khi trân trọng cô ấy. Chúng ta hãy tiếp tục chú ý đến nữ diễn viên quyến rũ này và mong chờ cô sẽ mang đến cho chúng ta nhiều khoảnh khắc thú vị và cảm động hơn trong những ngày tới. Tôi tin rằng có cô ấy, cuộc sống của chúng tôi sẽ vui vẻ và ấm áp hơn. 03. Sau khi gây tiếng vang lớn với Triệu Lệ Dĩnh, cô lại nổi tiếng với Lưu Diệc Phi, nhưng bạn gái thực sự của cô lại là tân binh kém 11 tuổi. Chuyện Hoa Hồng là một bộ phim tình cảm thành thị kể câu chuyện về sự trưởng thành của phụ nữ tại nơi làm việc. Lâm Canh Tân đóng vai Phang Siêu-en. Mặc dù cô và Hoàng Diệc Mai, do Lưu Diệc Phi thủ vai, đã phát triển mối quan hệ bền chặt và kết hôn, nhưng cuối cùng họ lại ly hôn. Điều có thể cảm nhận được trong giai đoạn này là ngoài nhu cầu chung thủy về mặt tình cảm thì yếu tố không thể thiếu để hai người cùng nhau già đi chính là hướng phát triển. Cuối cùng cả hai quyết định ly hôn vì con đường phát triển hoàn toàn khác nhau, dẫn đến nhiều mâu thuẫn, ghẻ lạnh, giống như Lâm Canh Tân ngoài đời. Vào tháng 4 năm 2024, mối quan hệ của anh bị vạch trần. Bạn gái của Lâm Canh Tân cũng là một nữ diễn viên, tên là Siruyi. Khoảng cách tuổi tác giữa hai người khá lớn, lên tới 11 tuổi. Cô gái sinh năm 1999 nên có thể nói là newbie. Trong làng giải trí, không thể nói anh đã tạo dựng được chỗ đứng vững chắc. Tất nhiên, hành vi thông thường của họ tương đối khiêm tốn, mặc dù chi tiết về mối quan hệ giữa hai người đã nhiều lần bị vạch trần. Tuy nhiên, cả hai đều có thái độ khá dè dặt đối với vấn đề này. Nếu nhìn lại, trạng thái của Lâm Canh Tân trên mạng xã hội cho thấy anh luôn độc thân. Chính sự tương phản này đã khiến nhiều người qua đường suy đoán liệu hai người đã chia tay hay chưa, nhưng nếu phân tích kỹ càng, sẽ có nhiều chi tiết nhỏ có thể lật ngược suy luận này. Cô gái ghi dấu ấn trong chương trình Produce Camp 2020. Độ nổi tiếng của Lâm Canh Tân vốn đã rất cao và anh đã trở thành nhân vật được nhiều người hâm mộ yêu thích. Chỉ vì lý do này mà tôi tin rằng áp lực đối với người phụ nữ là tương đối cao. Trong những cảnh quay được paparazzi ghi lại, có thể thấy hành vi giữa hai người đặc biệt thân mật. Vì vậy, khoảng cách 11 tuổi dường như không gây ảnh hưởng lớn chút nào, đồng thời sự chênh lệch về thân phận, địa vị trong làng giải trí cũng không gây ra hàng loạt rạn nứt trong mối quan hệ. Dù đã công khai mối quan hệ này nhưng vẫn nhận được nhiều bàn tán, nhưng nhìn chung mối quan hệ của họ vẫn tương đối ổn định. Là nghệ sĩ mới, cô nàng chưa tham gia nhiều show diễn nên rất nhiều người rất mong chờ sự hợp tác của cả hai. Hãy nhìn lại xem sự phát triển sự nghiệp của Lâm Canh Tân khá tốt. Sau tác phẩm điện ảnh và truyền hình Ăn Khách, Đi Cùng Phượng Hoàng, độ nổi tiếng của Lâm Canh Tân cũng tăng lên nhanh chóng. Cũng trong vở kịch
Nhiều người đã bị ấn tượng bởi cách miêu tả và diễn giải các nhân vật. Tuy những tác phẩm anh sản xuất từ khi ra mắt đến nay không nhiều nhưng tác phẩm nào cũng bắt mắt. Điều mà nhiều người có thể nghĩ đến là Bubu Chinh Sin, theo sát là The Legend of Chu Treo. Trên thực tế, khi nhắc đến những tác phẩm điện ảnh và truyền hình này, CP giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh cũng đã khiến đám đông ăn dưa phải say sưa theo dõi. Đúng lúc nóng bỏng nhất, nhiều người đã đặt cho hai người danh hiệu mới lạ. Tất nhiên, sở dĩ độ nổi tiếng của cặp CP này tiếp tục giảm sút là vì khi mối quan hệ của Lâm Canh Tân bị bại lộ, nhiều người đã thay đổi mục tiêu. Hãy cùng nhìn lại lộ trình cá nhân của Lâm Canh Tân. Vẫn có một khoảng cách lớn giữa anh ấy và nhiều diễn viên, chẳng hạn như trong những dịp trang trọng, điều chúng ta có thể thấy là anh ấy siêu đẹp trai và lịch lãm, khiến mọi người có ấn tượng rằng anh ấy siêu phàm, đẹp trai và lịch lãm lắm luôn. Rồi bạn sẽ thấy ngoài đời cách Lâm Canh Tân tương tác với người hâm mộ khá hài hước, thậm chí có chút hài hước, và phong cách riêng của anh ấy cũng rất đặc biệt. Dù hiện tại đã tạo dựng được chỗ đứng vững chắc và đạt được một số thành tựu nhất định, nhưng anh vẫn rất khiêm tốn trong việc giải quyết đời sống cá nhân. Đó là lý do tại sao nhiều người hâm mộ cuồng nhiệt đã nói rằng họ không thể nắm bắt được những chi tiết nhỏ nhặt của tình yêu. Điều này tạo thêm một lớp bí ẩn cho anh ta. Nhưng một lần nữa, dù thế nào đi chăng nữa, những người hâm mộ cuồng nhiệt vẫn hy vọng rằng Lâm Canh Tân và bạn gái hiện tại có thể cho ra đời một quả dưa khổng lồ càng sớm càng tốt. Công chúng ăn dưa cũng rất mong chờ thế hệ diễn viên, ca sĩ mới có thể tạo ra nhiều tiếng vang hơn với Lâm Canh Tân. Những gì chúng ta có thể làm là di chuyển chiếc ghế nhỏ và chờ xem